Nói đến một dòng phụ kiện mà bất cứ một anh chủ nào mới lấy xe về cũng sẽ đắn đo và cân nhắc để lắp đặt cho chiếc xe của mình, thì đó là một bộ phụ kiện, đó là cam hành trình. Và bất cứ một chiếc xe nào, nếu như mà anh em muốn có thể tối ưu hơn khi chúng ta lái xe này, khi mà cần để trích xuất những cái hình ảnh mà chúng ta làm việc với những cái vấn đề như kiểu va chạm này, thì cái cam hành trình này nó sẽ giúp đỡ cho anh em rất là nhiều. Và hôm nay trên tay của em Quân đang cầm một mã sản phẩm là Vietmap, mã là S860. Đây là một mã cam hành trình rất là hot của nhà Vietmap, bởi vì thứ nhất nó sẽ có tính năng ghi hình cả trước lẫn sau, có cảnh báo giao thông, ra lệnh bằng giọng nói để giúp cho chiếc xe của anh em có thể thông minh hơn, cũng như là giúp cho anh em có thể tối ưu hơn về cái ghi hình. Thì anh em hãy cùng với Fiat xem qua cái quá trình chúng ta lắp đặt bộ cam này lên xe và nó sẽ có những tính năng gì nhá.